Hello anh em, trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi một sự kiện khá quan trọng của phiên bản World of Warcraft Classic. Ở tập trước, chúng ta đã đề cập đến chuyện Magni Ronspear xin viện trợ của Stormwind để xuất quân đánh tộc Dark Iron. Vậy mà không chỉ từ chối, Municia dưới lối cung nương Kachana lại cà khịa Magni bằng một cái tên, đó là Moira Ronspear, khiến ông giận tím người. Vậy Moira đã làm gì khiến cho Magni tức giận tới mức bỏ về như vậy? Anh em hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon tìm hiểu nhé. Sau thất bại của The Horde trong đại nhị chiến tranh, đa số quân Orc đều bị giết hoặc bị bắt. Nhưng vẫn có lác đác và nhóm Orc nhỏ thuộc tộc Blackrock vẫn còn lẫn trốn và thường xuyên phá rối quân liên minh. Thị trấn Lakeshire là một trong những nơi thường bị lũ này quấy phá. Đến mức người đứng đầu Lakeshire là Master J. Solomon là gửi phái viên đến Ironforge để cầu xin vua Magni Ronspear giúp đỡ. Đáp lại lời kêu cứu, con gái của Magni, công chúa Moira Ronspear đã tình nguyện hỗ trợ. Nhưng theo lời kể của Karen Mayhemmer, một trong những người hộ tống bị giam cầm trong Blackrock Death, trên đường đi núi Blackrock, băng qua cao nguyên rực cháy, đoàn của Moira bị phục kích với 100 tên Dark Iron. Chúng áp đảo họ hoàn toàn về số lượng. Cho nên, Karen chắc rằng ai đó đã tiết lộ cho bọn Dark Iron biết trước để dàn xếp mai phục ngay tại hẻm núi. Nhưng điều cần quan tâm nhất hiện giờ, đó là Moira hiện đang ở bên cạnh hoàng đế Darkren Thaurissan của tộc Dark Iron. Cả hoàng đế sử dụng phép thuật làm cho cô mê muội và bóp méo ý chí cô. Cả gia đình dùng cô làm con tin như lá bài tẩy cuối cùng khi chiến tranh bắt đầu. Cả tin rằng Magni sẽ làm mọi thứ để bảo vệ tính mạng con gái. Lão lùng mềm yếu đó sẽ không bao giờ dám tiến hành tấn công núi Blackrock và đặt con gái mình vào vòng nguy hiểm. Nhưng có một chuyện không ai ngờ đến lại xảy ra. Darkren vô cùng ngạc nhiên khi nhận ra mình đã phải lòng nàng công chúa kia. Moira có trí tuệ sắc bén và ý chí mạnh mẽ, và cô chẳng hề sợ hãi chút nào trước sự hăm dọa của Darkren. Hai người lùng bắt đầu nói chuyện với nhau nhiều hơn, cũng như tâm sự về niềm hy vọng trong tương lai của mình. Moira là người thừa kế hợp pháp của lò sắt, nhưng cha cô lại không bao giờ tin rằng phụ nữ có thể lãnh đạo tốt được như đàn ông. Còn Darkren thì giải bày với cô rằng gã muốn giải phóng dân tộc mình khỏi ách nô lệ, và gã sẵn sàng hy sinh mọi thứ để đạt được điều đó. Hai người trở thành tâm giao, và lửa rừng rơm lâu ngày cũng cháy. Chỉ trong vài tháng ngắn ngủi, Moira và Darkren đã kết hôn. Vua Magni như nghe sét đánh ngang tai. Ông khó lòng tin nổi việc con gái mình sẵn lòng cưới kẻ thù. Con bé này nó mất trí rồi sao? Đây là một vết nhơ vô cùng lớn đối với thành danh của Magni. Ông tuyển chọn một nhóm dũng sĩ liên minh, chính là người chơi chúng ta, đột nhập pháo đài của tộc sắt đen trong bí mật và giải cứu Moira. Ngoài ra, chỉ có một cách duy nhất để phá vỡ của thần chú tẩy não của Thaurissan, đó là phải giết hắn ta. Người chơi thành công với đội Darkran, nhưng tất cả đều ngạc nhiên khi Moira Ronspear rất tức giận. Cô từ chối được giải cứu và tuyên bố rằng cô đang có thai giọt máu của Darkran Thaurissan. Bên cạnh đó, Magni luôn không ngừng thất vọng về việc Moira được sinh ra là con gái thay vì con trai. Đối với ông ta, chỉ có đàn ông mới có thể trở thành một vị vua tốt. Cho nên, giữa Magni và con gái luôn có một khoảng cách. Ông luôn có định kiến và khắt khe với con gái mình. Vì thế, Magni nói rằng chắc chắn do bị ém bùa mê nên Moira mới có thể yêu Darkran, chứ không đời nào một Ronspear lại tự nguyện yêu lũ Dark Iron. Nhưng lý do thực sự để Moira rời bỏ cha mình là bởi vì ở Blackrock có người bị lắng nghe cô. Họ tin rằng cô ấy có thể cai trị, thậm chí là cai trị tốt hơn bất kỳ vị vua nào dù cô là nữ. Tộc Dark Iron mở rộng vòng tay chào đón cô, trong khi tại nhà của mình, cô luôn bị kỳ thị và ác hủi bởi chính người cha ruột thịt. Moira Thaurissan quyết tâm thực hiện kế hoạch mà Darkren đã chuẩn bị từ lâu, nhằm lật đổ Ragnaros giải phóng cho tộc Dark Iron. Để tưởng nhớ chồng mình, Moira Thaurissan gạt bỏ cơn thịnh nộ trước cái chết của anh. Cuộc tấn công thành phố Shadowfall của người chơi đã khiến bộ tộc Dark Iron hoàn toàn hỗn loạn. Và đây cũng chính là một cơ hội. Lũ tướng lĩnh của Ragnaros vẫn luôn nghi ngờ lòng trung thành của Moira Thaurissan đối với tên chúa lửa. Nhưng chúng còn quá bận bịu với việc lấy lại quyền kiểm soát tộc Dark Iron, nên không thể để mắt kỹ càng đến cô. Cô tận dụng tốt cơ hội này. Moira âm thầm tuôn ra ngoài một tin tức rằng những người lùng tộc sắt đen đang bị buộc phải tạo ra một đạo quân khổng lồ cho gã chúa lửa. Cái chết của Darkren Thaurissan đã cản trở quá trình tạo ra đạo quân đó, nhưng sẽ không được lâu. Ragnaros và lực lượng của gã sẽ dần mạnh lên theo thời gian. Để thu hút nhiều sự chú ý nhất có thể, Moira đảm bảo rằng cả thế giới sẽ được biết về sự giàu có và những cổ vật với nguồn sức mạnh to lớn đang được cất giấu trong lòng núi. Cô hy vọng rằng những người hùng liều lĩnh hoặc tham lam sẽ tập hợp lại với nhau và đập tan hàng phòng thủ của Ragnaros, rồi tống khứ gã chúa lửa trở về Elemental Plane. Vậy mà, kế hoạch của cô đã hoạt động tốt hơn cả những gì cô mong đợi. Trước khi liên minh và đại tộc phản ứng lại tin đồn đó, nhiều thế lực khác đã hành động. Những chúa nước hay Thracian,
Những nguyên tố vốn là kẻ thù tự nhiên với bọn nguyên tố lửa hăng hái tham gia. Họ đề nghị được trợ giúp và ban phần thưởng cho những ai dám thách thức Ragnaros. Không lâu sau, các chúa nước tuyển mộ được một đội quân dũng sĩ hùng mạnh để xâm lược lãnh thổ của Ragnaros trong lòng núi. Lõi dung nham Molten Core. Họ cẩn thận di chuyển trong pháo đài rực lửa. Nhưng để đến được chỗ của Ragnaros, người chơi phải phá bỏ cái phong ấn được gọi là The Rune of Warding. Tổng cộng có 7 cái được canh giữ bởi 7 tên boss. Sau khi giết cả 7 tên, Majordomo Executus sẽ xuất hiện. Tuy nhiên, người chơi không được trực tiếp tiêu diệt hắn mà phải đánh bại 7 thằng đệ Flamewaker. Chỉ cần đánh xong 7 thằng đó, Majordomo Executus sẽ ngừng gáy và tự quy phục. Impossible. Stay your attack, mortals. I submit. I submit. Rashly, you have come to wrest the secrets of the living flame. You will soon regret the recklessness of your quest. I go now to summon the Lord whose house this is. Should you seek an audience with him, your paltry lives will surely be forfeit. Nevertheless, seek out his lair if you dare. Behold Ragnaros, the Fire Lord. He who was ancient when this world was young. Bow before him, mortals. Bow before your enemy. Too soon. You have awakened me too soon, Executus. What is the meaning of this intrusion? These mortal infidels, my lord. They have invaded your sanctum and seek to steal your secrets. You allowed these insects to run rampant through the hallowed core. Now you lead them to my very lair? You have failed me, Executus. Justice shall be met. Now for you, insects. Boldly assault the power of Ragnarok. Now you shall see it. Nói về lý do Ragnaros ẩn nấp bấy lâu ở Larkrok, đó là vì hắn chưa thể hồi phục toàn bộ sức mạnh khi chui ra khỏi Elemental Lane sang Azeroth. Nên khi Majordomo dắt người chơi tới phòng của Ragnaros, hy vọng xác minh sẽ là một pha lật kèo để hắn gáy tiếp. Lúc này, tên chúa lửa vẫn chưa hồi phục đủ sức mạnh, vậy nên người chơi mới có thể phối hợp và sử dụng các vũ khí của các nguyên tố nước để đánh bại hắn. Thất bại thảm hại, Ragnaros bị tống khứ trở lại Elemental Plane. Còn Majordomo mặc dù đã chuẩn bị văn mẫu sẵn sàng nhưng không ai nhìn thấy hắn nữa. Những người lùn tộc Dark Iron cuối cùng cũng được tự do. Những người nào còn nghi ngờ Moira đều cầu xin cô tha thứ. Là vợ chính thức của Darkren Thaurissan, cô vẫn luôn có quyền cai trị họ. Giờ đây, cô còn là người giải phóng họ, nên hiển nhiên cô đã có được lòng trung thành của họ. Nhưng chiến thắng của cô không có nghĩa là thời gian tới sẽ dễ dàng với tộc Dark Iron. Vả lại, Moira Thaurissan cũng chưa từ bỏ ước mơ chinh phạt của chồng mình. Sau khi Ragnaros bị đánh bại và bị tống khứ trở lại xứ lửa, các anh hùng liền trở về nhà để tận hưởng hương vị chiến thắng, tin rằng mối nguy hiểm tại núi Larkrok đã bị diệt trừ. Nhưng Moira Thaurissan thì biết nhiều hơn thế. Dân tộc cô tuy đã tự do, nhưng giờ đây họ phải đối mặt với một kẻ thù mới còn đáng sợ hơn. Ragnaros chỉ kiểm soát được nửa dưới của núi Larkrok. Nửa trên núi thuộc về con trai của Deathwing là Nefarian cùng những thành viên khác của loài rồng đen. Dù cho cả hai phe đều phục vụ cho lũ Ogod, chúng không thực sự là đồng minh của nhau. Hơn một thập kỷ, một sự đình chiến mong manh đã ngăn cản lũ tay sai của lửa gây chiến với tàn dư của con cháu Deathwing, và rất ít người biết về sự tồn tại của bầy rồng đen, bởi vì Nefarian đã không kéo che kín sự hiện diện của mình, mượn tay những đồng minh ở dưới núi để bảo vệ lãnh thổ. Một The Horde khác có tên là Đại tộc đích thực, được dẫn dắt bởi Daurem Blackhand, chưa từng chấp nhận sự cai trị của Orim Doomhammer sau đệ nhất chiến tranh, và chắc chắn là không hề có ý định công nhận Thrawn là thủ lĩnh mới của đại tộc hiện tại. Nhưng chúng không thể công khai gây chiến với đội quân tại Orima. Đại tộc của Dauren đành chờ thời cơ tại pháo đài Blackrock Spire để đợi lấy sự trung thành của đại tộc đích thực. Nefarian hứa hẹn rằng quân loài rồng đen sẽ chiến đấu nhân danh chúng chống lại Thrawn và đại tộc của anh. Tất nhiên, nó chỉ là một lời hứa sáo rỗng. Nefarian chẳng mấy quan tâm tới việc cỏn con như cuộc nội chiến vô nghĩa này.
hắn có những dự định đáng sợ hơn nhiều. Nefarian tiếp tục công việc của cha hắn là tái sinh và củng cố loài rồng đen. Hắn ép những con rồng bị bắt phải chịu đựng những nghi thức đau đớn. Hắn muốn đánh thức nguồn sức mạnh ẩn giấu của long tộc bằng việc kết hợp dòng máu của những loài rồng khác nhau. Thí nghiệm của hắn rất khủng khiếp, tàn bạo, nhưng cuối cùng lại có hiệu quả. Suốt nhiều năm, con non của loài rồng đa sắc, giống loài mới chứa đựng dòng máu của 5 loài rồng nguyên thủy, đã chết trước khi trứng nở ra. Hắn vẫn kiên trì cho đến khi vận may mỉm cười với hắn. Một số con non đã nở ra, và rồi số lượng của chúng tăng dần mỗi ngày. Nefarian tin rằng thí nghiệm của hắn sắp thành công. Hắn hăm hở cử tay chân đi chuẩn bị một ổ trứng có thể nở ra cả một thế hệ loài rồng này. Tiềm năng trong chúng lớn hơn mọi thứ mà hắn có thể hy vọng. Nhưng hiện tại, chúng vẫn còn quá yếu ớt. Chỉ mới có vài con lên tới được tuổi trưởng thành và có thể tự bảo vệ mình. Vì biết âm mưu này, Moira Thorisan đã lên kế hoạch bảo vệ dân tộc mình. Cô biết rằng cô không còn nhiều thời gian. Vì khi lũ rồng lớn, Nefarian sở hữu sức mạnh của hắn xuống nơi đây để chinh phạt hàng ngũ cũ của Ragnaros và quét sạch tộc sắc đen. Moira rất ấn tượng với những gì mà những người chơi đã thể hiện để chấm dứt sự cai trị của gã chúa lửa. Một lần nữa, cô và người của mình gửi thông điệp tới khắp những ngóc ngách xa xôi của Azeroth. Cô loan tin cho cả thế giới biết rằng đại tộc của Tauren đã liên kết với loài rồng đen. Gián điệp của cô cũng đảm bảo rằng thông tin này đã được Orima. Đúng như dự định của cô, một sự náo động liền nổ ra trong nội bộ đại tộc. Thorn vốn biết về đại tộc đích thực nhiều năm nay, nhưng anh chưa bao giờ tưởng tượng được rằng chúng sẽ trở thành một mối nguy hiểm thực sự. Nếu Dauren Blackhand đủ ngu ngốc để tin tưởng con trai của Deathwing, thì họ chẳng còn thời gian để lãng phí nữa. Một số dũng sĩ xuất chúng của đại tộc xuất quân để dẹp yên vấn đề. Đích thân Dauren tham gia bảo vệ Blackrock Spire, nhưng dù cho hắn là một chiến binh hùng mạnh đi chăng nữa, những người hùng mà hắn phải đối mặt còn hùng mạnh hơn. Tên thủ lĩnh tự xưng của đại tộc đích thực đã chết trong pháo đài của hắn. Số tay sai còn lại thì chạy tản mát khắp nơi, khiến cho loài rồng đen không còn được bảo vệ. Các thí nghiệm của Nefarian cũng thu hút sự chú ý của rồng đỏ Velasquez, con trai của Alexstrasza. Anh đã thề sẽ tiêu diệt Nefarian vì những tội ác của hắn đối với loài rồng. Nhưng khi tiến vào Blackwing Lair, người chơi sẽ thấy Velasquez trong gian rồng để nói đây đôi với Nefarian. Nhưng anh ta thất bại. Anh dần bị tha hóa bởi tên rồng đen, và người chơi buộc phải hạ gục anh ta. Flame! Death! Destruction! Cower mortals before the wrath of Lord... No! I must fight this! Alexstrasza, help me! I must fight! Nhưng đó chỉ là một trong số nhiều kẻ thù mà họ phải đối mặt. Vì còn rất nhiều con rồng đen và rồng đa sắc đang bao vây các anh hùng. Sau khi toàn bộ thuộc hạ bị hạ gục, chúa tể của núi Đất Róc xuất hiện. What sort of necromancer lets death stop him? Such pain and suffering. This pathetic scene ends now! Welcome to my personal sanctum, heroes. Allow me to spice things up. Let the games begin. Người chơi phối hợp cùng nhau đánh bại Nefarian và đập tan các thí nghiệm trong hang ổ Blackwing. Tàu của Nefarian tương tự như chị gái của mình là Onyxia, được đưa trở lại thủ phủ và treo thị chúng. Với cái chết của con rồng đen hùng mạnh, thành trì cuối cùng của chúng đã bị xóa sổ, cũng như thời kỳ huy hoàng của Lã Hắc Long không bao giờ quay trở lại được nữa. Tuy nhiên, trong cuốn biên niên sử được Blizzard phát hành năm 2018, các dũng sĩ của đại tộc lấy đầu của Nefarian làm bằng chứng cho chiến thắng của mình và quay về Orima dưới danh nghĩa những anh hùng thắng trận. Còn trong World of Warcraft, người chơi của Alliance cũng có thể tham gia tiêu diệt Nefarian và mang đầu của hắn về Stormwind Trail. Còn người chơi Fehoth sẽ mang đầu về Orima. Vậy là thế mà thế lực hùng mạnh lại ngã xuống trước sự hợp lực của các sinh vật trên Azeroth. Nhưng cái ác thì không bao giờ tận diệt. Vậy nên, đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem tập sau sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. I've got a tale to tell you of the ones from long ago. There's an evil that's been dreaming, but now it's softly screaming. From the darkness, their power will grow. Their voices are made of poison. When you listen, you are sure to be disturbed. You can lock your doors. You can say your prayers. No creature can resist their wicked words. Never mind, no need to worry.
that's all just a story of the whispers of the old gods.